câu mở phủ cho người trần gian độ cho họ nguyện bình an. Tốt tốt tươi tươi quan độ cho họ nguyện họ vui tốt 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 tươi tươi cửa nhà phú quý an khang thọ trường độ cho sung bạch đôi đường giúp mạnh tôi đường quan độ cho sung mạnh tôi đường thăng quan tiên trích lộc tài đề đa cho bốn mùa khoảng lặng đăng quang. Lại nở ra rồng nay trứng rồng lại nở ra rồng trồi thông lại nở rơm ra cây xanh độ cho phú quý giàu giang. Lính ở công đồng nay nước tiên lính ở ngân hà tưới cây tốt đơm chồi nở hoa độ cho kết trái sai hoa. Kết trái sai hoa quan độ cho kết trái sai hoa đồng tân linh mới giàu sang đời đời suốt đời thẳng lặng đăng hoa. Mắt cho đồng này quan về tăng mắt cho đồng tân linh mới được nhẹ khăn nhẹ đồng độ cho tiên chức phong quan đi làm lễ sang khăn này quan về làm lễ sang khăn chít khăn tứ phủ cho đồng giàu sang độ cho nhẹ quả nhẹ khăn đi nhẹ quả nhẹ căn quan độ cho nhẹ quả nhẹ căn nhẹ quả nhẹ căn nhẹ đồng nước tiên tẩy hết bụi chân tẩy hết bụi chân có nước thơm tẩy hết bụi chân thanh cao rồi lại 10 phần thanh cao đồng tân linh mới giàu sang. Nhất tuần xưa rượu dâng lên điện ngọc ý các bách thần chúc chén năm phong nhị tuần á rượu dâng lên kinh mẫu rượu tam tuần dâng tam tiêu tam bồi ba tuần rượu ông hiến cạn rồi dâng ông bao thuốc để ông ngồi nghe thơ phú lệnh quan phiền miền sẽ loan thấy ra hồi cung lẫm liệt tung hoành quan lớn con người ra lẫm liệt tung hoành trừ tà trong vui quật tuần tranh tương tài
cho người trần gian ông về chúc lễ đàm duyên. Phong thủy thủy Như Lai điểm khai khai bảo kinh chiếu quang minh nga tích tăng tung giang kim phùng hoàng tân cần khai cuồng chứng đàn chứng trong tham các quan này con mẹ khao tức khao quân rượu đo muối đủ rượu chè say dê quan tuần về khao tức khao quân khai khẩu đưa dân nay quan về khai khẩu đưa dân khai ni khai nhãn khai tâm khai hình từ túc ngựa phi chúng mã cho chân nay quan về khai khẩu đưa dân khai tâm khai tùy khai thân khai hình từ túc ngựa phi Như Lai niệm khai thân chiếu quang minh nga tích tăng tung thang kỳ cùng hoàng tân cận khai quý liên thanh dâng đạo mạng cho quang thần xa cha.
tràm xanh quan lớn sáng người quân từ ông vang tiếng đồn trong quốc sự còn ghi đúng là sự yêu chung cho nghĩa ai sánh bình ông phò vua giúp nước đã đến công trên vàng vàng ngựa chiến sông ra đao thần đi ra trần ôi sinh tử không bằng giữ trọn đạo vua tôi tài của quan lớn tuần đúng là đã vang lừng trong thế giới nhưng ông còn nặng gánh cương thương lúc đầy khắp bốn phương xa gần đều biết quan lớn toàn lắm liệt thành vương các cửa sông loan thế gia hồi cung trời chói sắc rồng vua phong bát hải đồng đình người con vua bát hải đồng đình tôn quan điều thất thành linh nghi khác thường nghi loan thế gia hồi cung